Kính chào quý vị và các bạn. Kính mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức nội dung clip tư vấn cho cha mẹ về cách giao tiếp và giáo dục con cái phần 2. Chúng ta đến với những câu hỏi của cha mẹ và những câu trả lời của các chuyên gia nghiên cứu tâm lý học đã được biên soạn nha các bạn. Cha mẹ hỏi: Câu 1. Tôi phải làm sao nếu như con tôi đang bị nguy hiểm nhưng nó cứ nằng nặc đòi tự giải quyết? Làm thế nào để cùng tham gia giải quyết vấn đề của nó? Chuyên gia nghiên cứu tâm lý học trả lời: Nếu như cuộc sống của con bạn đang bị đe dọa bởi những hành động cực đoan thì bạn cần phải hành động cương quyết hơn, không để con có thể phản đối được. Mệnh lệnh và cấm đoán là cách chủ yếu để ngăn chặn mối nguy hiểm mà con bạn chưa nhận ra được. Nhưng không nên dùng cách này. Thường xảy ra tranh cãi xung quanh câu hỏi: có nên cho con thử sức nóng của ngọn lửa đang cháy nếu nó không chịu nghe cảnh báo? Không được, và cứ tiếp tục bước vào đống lửa. Một số cha mẹ cho rằng bắt con dừng lại. Một số khác thì lại cho rằng nếu con khăng khăng như thế thì cứ để cho nó thử sức nóng một chút. Tất nhiên là không có câu trả lời nào là toàn diện cả. Nếu quá bao bọc thì có thể đẩy trẻ vào những mối quan hệ khác đáng sợ hơn. Nhưng bạn cần phải đảm bảo dạy trẻ biết cách cảnh giác hơn, thận trọng trước các mối đe dọa nha. Cha mẹ hỏi: Câu 2. Phải làm sao nếu trẻ nhất quyết đòi những thứ không thể và khóc lóc hoặc buồn bực? Phương pháp lắng nghe trẻ trong trường hợp này không giúp được gì cả. Chuyên gia nghiên cứu tâm lý học trả lời: Dù sao bạn cũng nên chủ động lắng nghe trẻ. Những lời nói đầu tiên của bạn nên thể hiện bạn quan tâm đến vấn đề của trẻ và làm giảm bớt căng thẳng. Sau đó bạn hãy tưởng tượng cùng trẻ về những gì không thể thực hiện. Chúng ta biết rằng trẻ con rất thích tưởng tượng. Khi nghe những câu chuyện cổ tích hay chơi trò chơi, trẻ thích đắm mình vào trong thế giới tưởng tượng và coi như một cuộc sống thật của chúng. Cha mẹ hỏi. Câu số 3. Chúng ta thường gặp trường hợp khi bạn nói mẹ rất lo lắng, con bạn sẽ trả lời mẹ đừng có lo, con rất ổn. Và thậm chí tôi đã nghe đâu đó mẹ lo lắng thì đó là chuyện của mẹ. Phải làm sao trong trường hợp này? Chuyên gia nghiên cứu tâm lý học trả lời: Nếu như con bạn trả lời như thế thì chắc chắn có dấu hiệu bạn đã xâm phạm vào lãnh địa của trẻ. Bạn đã can thiệp quá sâu vào đời tư của trẻ rồi. Trong trường hợp này, tốt hơn hết là bạn tự hỏi mình: bạn có hay can thiệp vào đời tư của con không? Nếu như bạn cảm thấy mình không làm gì quá đáng thì hãy để con lại một mình, để trẻ tự bình tĩnh lại. Bởi vì có lo lắng cũng không giúp gì cho trẻ, mà thậm chí còn gây trở ngại cho chúng nữa. Cha mẹ hỏi. Câu số 4. Làm thế nào để lắng nghe trẻ nếu tôi không có thời gian? Làm thế nào để trẻ có thể dừng lại, ngừng lại? Chuyên gia nghiên cứu tâm lý học trả lời: Nếu bạn không có thời gian thì tốt hơn hết là bạn không nên bắt đầu. Điều quan trọng là bạn phải có một lượng thời gian cần thiết để nghe trẻ nói. Nếu đã bắt đầu nghe mà ngừng lại đột ngột khi chưa nghe trẻ nói xong thì kết quả lại làm cho trẻ thất vọng hơn. Tệ hơn cả, nếu cuộc trò chuyện bắt đầu rất tốt nhưng lại kết thúc quá đột ngột bởi một lý do nào đó của phụ huynh.
Nếu bạn lặp lại trường hợp này nhiều lần, có thể làm trẻ mất lòng tin vào bạn. Những lỗi này lại càng đặc biệt nguy hiểm nếu rơi vào thời điểm bạn đang có quan hệ không tốt với trẻ, nghĩa là bạn và trẻ đang mất lòng nhau.